Chào các bạn, là mình đây. Tình hình Covid ở chỗ bạn thế nào? Hôm nay mình sẽ kể một câu chuyện về tình hình Covid ở Việt Nam. Đầu năm 2020, chúng mình nghe đến một loại virus mới ở Trung Quốc. Sau đó 2 tháng thì có giãn cách xã hội ở Việt Nam. Giãn cách xã hội là khi mọi người ở trong nhà và không đi chơi, không đi cà phê, không đi gym, cũng không đi học, và có lẽ một số người không đi làm. Tuy nhiên, chúng mình có giãn cách xã hội không lâu lắm, vì năm 2020 không có nhiều ca Covid, có lẽ 1.500 ca Covid thôi. Và có lúc có giãn cách xã hội, có lúc không có giãn cách xã hội. Lúc có giãn cách xã hội thì chúng mình ở nhà, không đi chơi, không đi cà phê, không đi biển. Lúc không có giãn cách xã hội thì chúng mình đi chơi, đi gym, đi cà phê, đi biển, đi dạo trong phố cổ. Mình nghĩ Việt Nam đã kiểm soát Covid rất tốt trong năm 2020. Nhưng đến tháng 5 năm 2021, Việt Nam có thêm nhiều ca mới. Lần này Covid lây lan rất nhanh. Lây lan. Có rất nhiều thành phố phải thực hiện giãn cách xã hội, và mọi người không thể ra đường nếu không cần thiết. Cần thiết là đi mua thức ăn, đi mua thuốc, đi bệnh viện. Tất cả mọi người phải ở trong nhà. Nếu muốn đi chợ mua thức ăn thì mọi người phải có một cái thẻ đi chợ. Thẻ đi chợ là một cái thẻ để bạn có thể đi vào chợ. Khi bạn đến chợ và bạn phải ghi tên của bạn trên thẻ, và người kiểm soát sẽ giữ cái thẻ đó. Một tuần mọi người chỉ có thể đi chợ 3 lần. Vậy là một tuần có 3 cái thẻ đi chợ. Nếu bạn dùng hết thẻ đi chợ thì không thể vào chợ, không thể mua thức ăn. Và có trường hợp gia đình có chó và chó cắn thẻ đi chợ, và gia đình đó không thể đi chợ. Ngoài ra, mọi người cũng không thể đi tập thể dục và cũng không thể dắt chó ra ngoài. Nếu công an nhìn thấy bạn ra đường và bạn không có thẻ đi chợ thì
bạn sẽ bị phạt tiền. Phạt tiền. Có lẽ 2 triệu Việt Nam đồng là 100 đô la. Và kể cả bạn dắt chó ra ngoài mà không có thẻ đi chợ thì bạn cũng sẽ bị phạt tiền 2 triệu Việt Nam đồng, 100 đô la, rất nhiều tiền. Đến cuối tháng 8 năm 2021, Việt Nam có khoảng 370.000 ca Covid. Rất nhiều, đúng không? Đến bây giờ vẫn còn nhiều thành phố phải giãn cách xã hội vì có rất nhiều, có hàng nghìn ca Covid mới tăng lên mỗi ngày. Ở thành phố Hồ Chí Minh, số ca nhiễm mới không giảm. Và vì thế nên mọi người phải tự cách ly trong nhà, không được ra ngoài, không được đi chợ. Vậy mọi người lấy thức ăn ở đâu? Bộ đội sẽ đi chợ giúp người dân. Bộ đội sẽ mang thức ăn mà người dân đặt mua đến nhà họ. Nếu là ngày bình thường khi không có Covid và có người đi chợ giúp mình thì thật là tốt, đúng không? Nhưng bây giờ có Covid nên không vui chút nào. Vì mọi người chỉ có thể ở trong nhà và không thể ra ngoài, không thể hít thở, không thể. Năm 2021 thật sự là một năm không tốt với hầu hết người Việt Nam. Mình hy vọng rằng Covid sẽ mau qua và cuộc sống của mọi người có thể trở lại bình thường như trước. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Và nếu các bạn muốn nghe nhiều câu chuyện nữa thì các bạn theo dõi kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Tạm biệt.